Okay, so hello everyone, welcome to today's lesson. In today's lesson, we're going to learn the grammar 6B, second conditional. Okay, so now class, can you help me find the similarities between these sentences? Please pause the video and think. After that, hit the play button so that we can hear the correction. Okay, so this is the answer. I think that all three sentences, they begin with the word if. In the first clause, it contains the tense past symbol, and in the second clause, it contains would or would not plus verb in the infinitive form. So, we can call this the second conditional, câu điều kiện loại 2. Okay, so before we begin to learn about the second conditional, can you please scan the QR code to download the handout? Remember to fill in the blanks while watching the video. Okay, so let's talk about the form of the second conditional. I have the form is if plus subject plus simple past and a comma, subject plus would or would not plus verb in its infinitive form. Okay, so we use the second conditional to describe an unreal or imaginary situation or event and its result. Chúng ta sử dụng câu điều kiện loại 2 để diễn tả một tình huống không có thật hoặc tưởng tượng và cái kết quả của cái tình huống không có thật đó. For example, if I lived near the sea, I would go to the beach a lot. So the imaginary situation is if I lived near the sea. The result is I would go to the beach a lot. I have another sentence. If my job wasn't repetitive, I would enjoy it. So the imaginary situation is if my job wasn't repetitive, and the result is I would enjoy it. So the key for you to remember is that the imaginary situation often lies in the if clause, and the result often lies in the main clause. Okay, so we use past symbol in the if clause, and we use would plus infinitive in the main clause. Here are the short forms of would. If clause chúng ta sẽ sử dụng thì quá khứ đơn, và ở main clause ta sẽ sử dụng would cộng với lại là verb nguyên mẫu. Đây là hai cái cách viết tắt của would ở thể khẳng định và would not. I have an example. If she had a car, she'd learn to drive. If she learned to drive, she wouldn't use her bike. We can put the main clause first and the if clause in a second. Okay, so for example, các em nhìn ở câu này thì đây là một câu if loại 2 thông thường. Chúng ta sẽ sử dụng if đứng đầu câu và theo sau đó là if clause. Và chúng ta sẽ có một cái dấu phẩy ở đây và tiếp sau đó là main clause. Nhưng mà sẽ có một cái cách viết khác là cô có thể để là cô có thể để là I would buy you a present if I had enough money. Thì lúc này main clause của cô lại đứng ở cái vế đầu tiên. Sau đó là if clause sẽ là đứng tiếp theo. Và lúc này thì dấu phẩy của cô sẽ không còn nữa. Ok, thì các em cứ nhớ là nếu mà if đứng đầu câu thì phần có dấu phẩy. Còn nếu if đứng giữa câu thì sẽ không cần có dấu phẩy. Okay, so in the main clause, we can use could to mean would plus can. If I won the lottery, I could stop work. Ở cái main clause, ta có thể sử dụng could để mang ý nghĩa là would cộng can. Như câu ví dụ là nếu như tôi trúng giải độc đắc, tôi có thể ngừng làm việc. Could is the past symbol of can, so we could use it in the if clause. If I could remember his number, I would call him. Okay, so now can you help me find 7 second conditional sentences in the dialogue in exercise number 2? Can you please pause the video and after that hit the play button and we will correct exercise number 2. Okay, so
Now is the answer. The first sentence is, the world would be much better if money didn't exist. The second sentence, if money didn't exist, how would you buy things? The third one, if you needed something, you would make it. The fourth one, if you couldn't make it, you would swap with somebody else. The fifth one, if I wanted a new mobile phone, how would I get it? The sixth one, if money didn't exist, life wouldn't be better for poor people. And the last sentence, if nobody had money, everybody would be equal. Okay, so now we move on to exercise number 4, page 72 in the textbook. We will match number 1 to 5 with A and E and make the second conditional sentences using the correct form of the verbs. Okay, so again, could you please pause the video and do exercise number 4? After that, we're going to listen to the explanation of the exercise. Okay, câu đầu tiên. If I needed money, I would get a holiday job. Các em để ý là chúng ta sẽ có từ if đứng đầu câu, thì theo sau đó sẽ là simple past. Và ta sẽ nói với cái cụm là I would get a holiday job. Thì sẽ có mặt tương quan về mặt nghĩa. Vì cần tiền cho nên là phải có một cái công việc vào kỳ nghỉ. The second sentence. If tablet computers didn't cost so much, I would ask my dad to buy one for me. Tương tự như câu trên, if đứng đầu câu thì sẽ đây là simple past và cái vế thứ hai sẽ là would cộng với verb nguyên mẫu. Nếu như những cái máy tính bảng không có quá mất tiền, tôi sẽ nhờ bố của tôi mua một cái cho tôi. Vì ở đây sẽ có the tablet computer so much, nên cái vế thứ hai mình sẽ chọn là buy one for me. Nó sẽ có tương quan logic về mặt nghĩa ha. Câu thứ ba, I would be upset if the coffee shop in my village closed. Lúc này thì câu này chúng ta không thấy có if, nên ngay lập tức sẽ chia cho cô là would cộng với lại là verb ở thì nguyên mẫu. Và câu này sẽ có if đứng đầu câu thì sẽ là close ở thì past simple. Câu thứ tư, I could buy clothes really cheaply if I shopped at a charity shop. Tương tự câu 3, câu này sẽ không có if đứng đầu câu, nên các em sẽ chia là could, vì could có thể đứng ở main clause và nó mang ý nghĩa là would cộng với can. Và chúng ta sẽ nối với lại là với ở câu thứ B. If I shopped at a charity shop, có if đứng đầu câu, cho nên từ shop này sẽ là ở thì simple past, và nhớ là sẽ gấp đôi chữ P lên. And the final sentence, if I didn't have a mobile phone, I would use my laptop to send messages. Okay, so now we move on to the final exercise. Is number 2, page 72 in the textbook. Okay, so please pause the video, and after that, hit the play button again in order to listen to the explanation. Okay, so the first, you would save fortune if you made your own. Bạn có thể tiết kiệm chi phí nếu như bạn tự làm mỹ phẩm. Ta sử dụng would và động từ save vì ta sẽ có collocation là save a fortune. Và chúng ta sử dụng would ở đây bởi vì if đang đứng ở giữa câu, cho nên vế đầu tiên là main clause là sẽ đi với would cộng với lại là verb ở thể nguyên mẫu. Và ở đây thì tương tự chúng ta sẽ chia là simple past. Câu tiếp theo. If you swap clothes with your friends, all of you would get something new to wear. Ta có thấy if đứng đầu câu thì ngay tức sẽ chia cho cô là swap. Swap thì sẽ gấp đôi cho cô chữ P lên ha. Và vế thứ hai là main clause thì chúng ta sẽ dùng would cộng với verb ở thể nguyên mẫu. Would get something new to wear. Câu cuối cùng, if you sold them all online, you could use the money to buy new ones for free.
If chúng mày đúng đứng đầu câu, cho nên các em phải sử dụng cho cô là ở thì quá khứ là so. Và ở main course thì chỉ còn một từ đó chính là can. Mà can có thể đổi hay là would để sử dụng ở main clause. Okay, this is also the end of the lesson today. Thank you for participating and listening. We'll see you again in the class to learn more about the second conditional. In the in-class activity, I promise it will be more engaging with lots of practice on writing and speaking skills. See you!